Các bạn đã từng đi tàu hỏa chưa? Mình thì chưa. Nhưng mà mình có nghe nói là đi tàu hỏa nó rất sướng, êm và đặc biệt là cực kỳ chill. Với cái ly cà phê trên tay và ngắm nhìn khung cửa sổ rộng lớn với cảnh sắc thiên nhiên hùng vĩ bên ngoài. Và bản thân mình cũng muốn được trải nghiệm cái điều tuyệt vời đó. Thế nên trong video này mình đã book một chuyến tàu hỏa xuyên Việt từ Hà Nội vô Sài Gòn. Và trong 37 tiếng tới trên tàu hỏa mình sẽ trải nghiệm tất cả mọi thứ để tìm kiếm đáp án cho 2 câu hỏi chính. 1. Đi tàu hỏa có thực sự chill? 2. Mình có dám đi lại một lần nữa hay không? Và sáng nay mình đã book một chuyến tàu từ Hà Nội lên Hải Phòng. Nhầm, từ Hải Phòng đến Hà Nội lúc 9 giờ 10. Và mình chỉ còn khoảng mấy chục phút nữa thôi. Và mình đã quay cái này khoảng tầm 7 lần rồi mà vẫn chưa được. Và cảm giác của mình lúc này thực sự rất là hồi hộp, háo hức và hồ khởi, lo lắng. Nói chung là đủ các loại cảm xúc, nó hỗn tạp, nó pha trộn, nó mixing vào với nhau. Nhưng mà nói chung là toa số 4 ở đâu vậy? Đoạn nhạc vui tươi yêu đời đến đây xin được phép kết thúc để nhường chỗ cho cái sự ngáo ngơ pha lẫn ồ wow của mình khi lần đầu bước chân lên tàu hỏa. Cái cảm xúc hoang mang, bồi hồi, lo lắng, cố gắng tìm kiếm mọi ngóc ngách có thể mà chả thấy cái số ghế nó nằm ở đâu. Thật sự là lúc này mình quê lắm luôn, bởi vì mình đi từ đầu toa tới cuối toa rồi, nhưng mà đánh dấu cái sự hướng nội vô trong. Của anh ấy cho em hỏi là nhìn số ghế. Hành đi em ơi. Trên đây đúng không? Em cảm ơn. Cô đằng trước vừa dùng cây ghế làm mình bung cái máy quay. Và hiện tại mình đang ở chỗ ngồi và mình sẽ review cho các bạn cái toa mình ngồi. Cô lại hất lên phân nữa. Đầu tiên là cái không gian trong đây ấy, kiểu cái màu người ta làm rất là ấm cúng và mình có cảm giác nhiều đang ngồi ở nhà vậy. Tiếp theo là trước mặt mình sẽ có một cái bảng về thông tin nhiệt độ và nhà vệ sinh. Trên đầu mình là số ghế và chỗ để hành lý. Chỗ ghế ngồi của mình thì sẽ có một cái tay đẩy lên đẩy xuống và cái nút bấm. Nó sẽ đẩy lên đẩy xuống và cái lực đẩy lên của nó rất là mạnh, bung óc mình luôn. Thú vị. Bên cạnh mình đây là cửa sổ để nhìn ngắm đường ray. Trước mặt mình là cái chỗ để máy quay và nó giống như kiểu là máy bay ấy. Nhưng mà ở đây rộng rãi hơn máy bay rất là nhiều. Mình là một người bị say tàu xe, cho nên mình đi xe buýt các kiểu khá là say. Và mình hy vọng rằng đi tàu mình sẽ không say. Nhưng mà hiện tại thì đầu mình nó cũng khá là lắc lư theo rồi. Và mình sẽ không nhìn ra ngoài cửa sổ, bởi vì nhìn ra ngoài cửa sổ cơn nôn nó sẽ đuổi theo mình. Chạy được khoảng một lúc thì tàu đến ga Thượng Lý và các cô phục vụ đẩy một cái xe bánh giò nóng hổi để quyến rũ cái mũi của mình. Cho ăn một bánh giò. Mình chưa kịp ăn thì một cô khác đẩy tiếp cái xe bánh mì cay đến và một cô đi từng hàng để phát nước uống và khăn ướt. Thực sự là cái sự phục vụ dồn dập liên hoàn này của các cô khiến mình hơi ngợp. Nên mình không biết các bạn có cảm nhận cái độ rung lắc không, nhưng mà hiện tại tôi rất là rung. Lần đầu tiên trong đời mình ăn một cái bánh giò nóng nhảy. Và đây là hình ảnh chàng thanh niên hướng nội cao to đẹp trai 1m8 đang ngồi viết những việc sẽ làm trong chuyến hành trình tàu hỏa xuyên Việt đầu tiên trong. Ôi dồi ôi, cái mùi cà phê của cô phục vụ nó lại quyến rũ cái mũi của mình. Quay ra bên ngoài, đoàn tàu đã di chuyển tới ga Phú Thái. Còn đây là danh sách 5 việc phải làm mình đã nghĩ ra. Thật là tiếc nếu mà chúng ta không thử xem nhà vệ sinh ở trong cái toa tàu này. Và hiện tại thì mình đang ở trong nhà vệ sinh. Mình đang show toàn cảnh cái WC cho các bạn. Bồn rửa tay này, nước rửa tay này, gương, giấy vệ sinh phun tràn. Mùi thì trong đây khá là thơm tho sạch sẽ. Đây là gương mặt mình sung sướng khi lần đầu đi WC ở trên tàu. Đương nhiên là mình đi nhẹ nhá. Cái khúc rửa tay lại cả cái đoàn tàu khiến cơ thể mình nó nhún nhảy theo nhịp điệu của đường ray, đường sắt. Trời ơi, nó lắc lư dã man luôn đấy. Nhưng mà sướng, vui. Mình xách ba lô làm tấm ảnh check-in đầu tiên tại ga Hà Nội. Đỉnh dã man.
Hiện tại là 12 rưỡi và mình đã có mặt tại ga Hà Nội. Merry Christmas. Ở đây có một cây thông Noel và một ông già tuyết tiêu tiêu dễ thương ghê. Ở trên đây sẽ có một cái bảng thông tin về chuyến tàu kia. Tàu của mình là SE03 kìa, rời bến lúc 19h20. Yeah, mình phải đợi thêm 7 tiếng nữa mà chả biết làm. Ở bên đây có đồ ăn này. Mình đi vô phòng đợi tàu. Ở đây có cái khu dịch vụ ăn uống cũng hay ho. Sẵn đang đói nên là mình order cho mình một bánh mì bò sốt tiêu đen với cả một cà phê muối. Thực sự là khi rút cái bánh mì này ra, mình đã tưởng là mình đang lạc trong khu vườn cổ tích của một giấc mơ cần phải tỉnh dậy. Véo cái má, mình mới nhận thức được là hiện tại đang ở thực tại. Ngồi ở quán, vật lộn với thời gian, bốc sinh với không gian làm cơ thể mình trở nên mệt mỏi. Sau một hồi karate với trí não thì mình quyết định book Grab tới bảo tàng phòng không không quân, ngắm máy bay tên lửa các kiểu. Mình không thể tưởng tượng được bên ngoài đời cái trực thăng nó to khủng khiếp, dã man, kinh khổng lồ như này. Đầu mình chắc chưa bằng cái bánh xèo đó. Tiến vào bên trong là nhiều thứ trưng bày, nói chung là nhiều lắm. Các bạn phải đến đây mới có thể thưởng thức hết được. Mình sẽ show cho các bạn vài cái mình yêu thích nhất ở đây. Đây là cái phần bên trong này. Bước ra bên ngoài là ngắm đủ các thể loại phương tiện vũ khí mà trước giờ cái đôi mắt trần trụi của mình chỉ được thấy qua phim ảnh. Nhìn thực tế này thực sự nó đã, nó phê. Nó không còn gì để diễn tả cái cảm xúc cả. Ủa có quả trực thăng mà nó to khủng khiếp như này luôn á. Nó rộng dã man. Ôi cảm giác được bước vào trực thăng thời chiến. Wow. Ở đây có chữ Liên Xô nè. Ở trong đây nhìn vào mình có thể nhìn thấy ghế buồng lái và wow. Lưng nó đình công rồi nên là mình chuyển cảnh tới cái máy massage tại nhà ga Hà Nội. Đánh giá là cái máy này làm nó không sướng. 19 giờ kém mình bắt đầu được lên tàu. Toa mình đặt là toa 11T và nó nằm ở gần cuối cùng luôn. Rồi anh. Rồi em về hỏi anh rồi. Chào bạn. Sao các bạn biết toa của mình ở đây vậy? Chú gì? Và chuyến đi này của mình sẽ kéo dài khoảng trên dưới 30 tiếng để từ Hà Nội vô trong Sài Gòn. Và chúng ta hãy cùng khám phá chỗ ở trong 32 tiếng tới nhé. Đầu tiên thì đây là căn phòng 4 giường, 2 trên 2 dưới. Của mình book cái dưới bởi vì cái trên nó rẻ hơn và nó sẽ lắc hơn. Tiếp theo thì ở đây chúng ta có một cái bàn đá hoa cùng với hoa hồng, lọ màu vàng. Chỗ các bạn đang đứng là người ta để hai cái tấm vải như kiểu chăn á. Hai cái chồng thì đúng hơn. Mình vừa mới nghĩ ra nó là cái lót giường, cái ga. Và đây là cái giường của mình. Thì bên đây thì mình có gối, chăn, một cái đèn ở đầu giường. Người ta đang mở nhạc loa ở đây rất là to. Mình không biết có bị bản quyền hay không nữa. Mình mong là không. Bên dưới chân mình thì sẽ là một cái chỗ trống để hành lý. Góc cuối giường thì mình có một cái bàn đạp để đạp lên tầng 2. Một cái móc treo quần áo và một cái phơi khăn mặt. Và các bạn biết gì không? Điều tồi tệ nhất đối với một người đi quay đó chính là cái ổ sạc có ở tít trên đây các bạn. Đây, nó ở tít ở trên cái đầu mình đây. Thì mình sạc cái kiểu gì không biết mà nó chỉ có đúng một ổ cho 4 người. Cái này là sẽ bật đèn này. Cái này sẽ là tắt loa. Cái này là tắt đèn. Ok. Còn đây là phòng của mình nhìn từ phía bên ngoài. Mình sẽ có một cái lối hành lang đi đây. Và bên đây sẽ là các phòng ấy. Đây là phòng cuối cùng gần nhà vệ sinh nhất. Và nhà vệ sinh đẹp lắm. Lát nữa mình sẽ cho các bạn xem. Bắt đầu chuyến đi thôi. Bây giờ mình thực sự. Sorry các bạn. Và bây giờ cũng là 19 giờ rồi. Và vừa mình có search trên chỗ mua vé online ấy, thì sẽ có một người nữa ở bên cạnh đối diện giường của mình. Hai bên trên thì sẽ trống. Thế nên là mình mong mình có thể làm bạn được với người đối diện trong chuyến đi này. Nhà có người, ngại quá. Anh phòng này à? Chào anh. Vâng, em ở đối diện. Em vừa mới nhắc đến anh xong một người đối diện ở cạnh anh thì anh đến. Yeah. Kỳ diệu ghê. Kiểu mình bị lo lắng ngại ấy. Và bây giờ thì mình xin phép hướng nội bởi vì đối diện mình đã có 2 người nằm.
mấy đứa. hoặc dẫn tàu để được phục vụ. Ôi chả bò mấy bánh hót kìa. Con trứng gà luộc gì thêm không? Trứng gà luộc chả bò anh. Không à? Trứng gà với chả bò bao tiền ạ? Dạ trứng gà một bao này á thì một bao này á, 5 trứng là 30.000. Ồ. Dạ còn chả bò là bán một cây là 10.000. Cho em 2 cây chả bò. 2 cây chả bò. Của em là bao tiền? Dạ của mình là 35.000. Bóc cái chả bò này ra lốt nhớt nhớt là mình đã cảm thấy nghi nghi rồi. Ngửi thì thấy cái mùi chua nữa là càng thêm nghi vấn. 90% chắc chắn là cái chả này nó đã hỏng. Cắn thử một miếng thấy vị nó cũng ổn ổn nên là mình cho nốt cái vào hộp mì nóng. Bữa tối nay ăn có đau bụng thì đang nằm chill thì mình lại nghe thấy tiếng anh nhân viên vận tải đồ ăn. Mình phi ra mua thêm một cái bánh bao. Và mình sẽ kết thúc bữa tối nay với cái bánh bao. Hình dạng nó hơi bị oằn tà văn khù khoằm các kiểu nó bị dồn nén quá lâu ở trong cái xe đẩy của anh rồi. Thật sự là mình không muốn nhận xét gì về cái bánh bao này. Mình nghĩ là nó đã chịu qua rất là nhiều gian truân vất vả, rất là nhiều thời gian kìm nén cảm xúc thì nó mới đến được tay mình. Và mình sẽ trân trọng nó. 21 giờ một anh trai phòng mình say bye tại ga Nam Định. 21 giờ 20 anh trai đối diện giường mình cũng say bye nốt tại ga Ninh Bình mà mình chưa kịp kết bạn. Quay trở lại căn phòng trống cô đơn ồn ào, mình trống rỗng ngồi sập xuống giường. Phòng mình đã có thêm 2 anh khách mới thay cho anh 2 khách cũ. Sau đó mình cầm bàn chải đi đánh răng, tiện giới thiệu cho các bạn cái chỗ này luôn này. Ở cái góc này người ta để cả rác nữa, nhưng mà được cái là bồn cầu rửa mặt xong rồi gương các thứ rất là sạch sẽ. Bên phải là cái smart khung tranh với cái màn hình cảm ứng to bự. Mình bấm vô YouTube của mình tính đăng ký kênh mà không được, nên là nhờ các bạn bấm đăng ký ở bên dưới kênh mình trong cái video này nhá. Quay trở lại việc chính là rửa mặt, đánh răng, vắt chân lên giường và lôi quyển nhật ký ra. Nhật ký trên tàu, ngày 1. Chuyến tàu hỏa đầu tiên trong đời đã giúp tôi biết được tôi không những say được xe mà còn say được cả tàu hỏa nữa. Đồ ăn trên tàu chiều nay làm tôi rất bối rối. Quan trọng này, tôi đã gọi chị Huệ 2 lần. Chấm. Hiện tại thì mình nằm đây và cái cảm giác của mình kiểu cái giường nó rất là rung lắc và cái bánh đường dây tàu hỏa kiểu mình cảm giác cái bánh nó ngay dưới đầu mình luôn đấy, nó bùm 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 yeah. Nói chung là cái cảm giác như kiểu mình đi xe buýt vào cái đường sóc vậy, nó khó tả lắm. Và mình hy vọng rằng đêm nay mình sẽ có một giấc ngủ. Good morning, hiện tại là 8:30 sáng, mình vừa đánh răng rửa mặt xong và dừng ở ga Huế. Nhưng mà thời tiết hôm nay thì cực kỳ tệ, trời mưa, thế nên là mình không thể xuống chụp ảnh và anh bảo vệ cũng không cho xuống. Sau mình không chụp được với ga Huế. Và giấc ngủ tối hôm qua của mình thì thực sự mình không còn từ gì để nói cả, mình thức trắng đêm qua luôn. Kiểu một phần là vì tàu sóc ồn, một phần nữa là vì kiểu hình như là do cốc cà phê buổi trưa ngày hôm qua. Và bây giờ thì đi ăn sáng và khám phá các toa ở phía bên trên nhé, bởi vì toa mình ở phía cuối mà. Let's go. Anh đồ ăn ở phía trên kia anh? Tình cho anh. Xe ga được không? Có chắc chưa? Có đồ ăn sáng không anh? Mì xào. Mì xào bún. Cho em mì xào đi. Các bạn biết điều gì không? Mặc dù cái view tàu cửa sổ nhìn ra ngoài rất là đã, nhưng đối với một người say như mình thì việc ngồi đây và nhìn ra nó chuyển động ngang ấy thực sự rất buồn nôn luôn. Mình vừa tí chớ tiếp một lần nữa. Sorry các bạn, nhưng mà kiểu đối với một người dễ say như mình thì nó là một cực hình ấy. Sau khoảng 5 phút chờ thì đĩa mì xào bò của mình đã ra. Suất ăn này có giá là 60 cành nha. Và chú ấy có bonus cho mình thêm
Nó không ngon mà nó cũng không tệ. Nói chung là nó ở mức bình thường á, có thể ăn được. Và nhà vệ sinh ở đây thì nó cũng giống như kiểu ở trên toa Hải Phòng, Hà Nội thôi. Nó cũng xem một cái góc nhỏ. Mình cứ tưởng là cái này đi dài ngày thì sẽ có một cái phòng tắm, nhưng mà không có phòng tắm. Và đặc biệt là ở đây là nhà nào cũng hết giấy vệ sinh, không chỗ nào là còn giấy vệ sinh cả. Why? Hôm nay đi tàu hỏa đi Vâng. thế hả? Vâng. Thế thì chuẩn bị ra đây ngắm đèo Hải Vân. Ông đi tàu hỏa nhiều chưa? Chú đi nhiều chứ, mình đi nhiều. Chú đi có bị say không? Say tàu á? Say tàu á? Không say nhưng mà bây giờ đi đua là say. Trước đây thì không có say gì cả. Bây giờ là say nên là chú cũng... Con tên là Tùng, chú tên là gì ạ? Chú Nam. Chú Nam. Sau đó mình và chú Nam ngồi trò chuyện với nhau thêm một lúc lâu nữa, rồi có anh nhân viên đến bán suất ăn trưa trên tàu. Suất ăn này có giá là 50.000. Xong là mình nằm vật xuống giường luôn, thực sự là quá là chóng mặt rồi. Và đây là khoảnh khắc mình và chú Nam ngồi ngắm đèo Hải Vân ở trên tàu. Mình bước ra ngoài để quay cho các bạn xem một cái thời tiết mưa gió nên là nhìn cảnh biển nó buồn mà nó hung dữ dã man. Đứng một lúc là trong chóng quay khắp cái đầu mình nên là mình lại chui vào giường để nằm tiếp. Đến giờ cơm trưa thì suất ăn này gồm có thịt kho, trứng rán, chả và rau bắp cải luộc. Và hiện tại mình đang ở ga Đà Nẵng. Bây giờ là em cần mua sữa chua. Sữa chua Cho em 4 hộp. Dạo này mưa suốt đúng không chị? Không, mới mưa ngày hôm nay thôi. Mới mưa ngày hôm nay. Cho em xin cái chiều luôn nha. Có. Mình chụp vội tấm ảnh tại ga Đà Nẵng rồi chạy lên tàu để ăn sữa chua. Trong lúc đó thì chú Nam sửa soạn hành lý và cho mình một cái vỉ thuốc chống say. Không chần chừ thêm một giây phút nào nữa, mình tống ngay nó vào cổ họng mà ngực luôn. Mình nghĩ mình đã có một người bạn. Chính xác hơn là một người quen mới. Ông nào? Đoàn tàu tiếp tục di chuyển tới ga Tam Kỳ và mình phải chia tay với chú Nam tại đây. Cảm giác trống rỗng cho mình nó lại ập tới thôi, nhưng mà dù sao các bạn hãy comment chú Nam tuyệt vời để gửi lời cảm ơn đến chú nhá. Chiều đến tàu có dừng tại ga Diêu Trì thì mình có mua một suất cháo gà cùng bịch bánh tráng dừa. Anh mua xôi. Em ăn tí cháo và cháo với cả một cái đùi 30.000, đây tính ra rẻ hơn. Cái cháo lỏng lỏng vị ngon phết, còn cái đùi thì kiểu cô ấy để bên ngoài ấy, ăn nó kiểu lạnh ngắt và nếu mà nó nóng hơn thì sẽ rất là tuyệt vời. Bây giờ thì mình đã tỉnh táo hơn bởi vì là sáng nay mình đã ngủ được 2 giấc ngon lành. Tuyệt vời. Nó khá là thơm mùi dừa, béo, nhạt nhạt, ngậy ngậy. Ăn vặt như này hết bài luôn. Hiện tại là 7:30 tối và mình đã chán nằm lắm và mình đã nằm cả ngày nay rồi. Và tàu hiện tại đang đi đến Tuy Hòa và dự kiến cái chuyến đi của mình đến Sài Gòn sáng mai là khoảng tầm 5:15 đến 5:30 là sẽ đến nơi. Và mình cảm ơn ông Nam rất là nhiều. Thực sự là rất là nhiều luôn, bởi vì khi uống thuốc vào ấy mình đã được ngủ một cái giấc rất là ngon và đến hiện tại thì mình không còn kiểu chóng mặt hay là buồn nôn. Và bây giờ thì mình thử đi lên cái toa đầu tiên ấy xem còn cái gì ăn uống hay có gì vui vui để mình ăn không. Nó lắc dã man rồi. Cháo thịt băm, bánh mì qua, bánh ba trứng luộc vậy mà. Mình ăn cháo hả? Ăn gì không? Bánh bao, bánh mì qua. Anh cho em bánh mì que. Bánh mì qua, ok. Bao nhiêu vậy ạ? 30. 30. Nó nóng mà ra quá hả? Cầm ổ bánh mì trên tay, mình vừa đi vừa gặm tới cái toa đồ ăn cuối cùng. Tại đây thì mọi người đang liên hoan cổ vũ bóng đá nữ Việt Nam.
Quay sang bên nhìn cái xe đồ ăn này, mình cũng muốn uống một cái gì đó nó mát mát, nhưng mà thôi, đi về đánh răng, rửa mặt, mở cái quyển nhật ký ra. Ngày 2, mình đã có một người lạ trò chuyện, cho mình thuốc xay tàu xe và giúp mình có một nhiều giấc ngủ trong ngày tuyệt vời để chống lại cơn say tàu. Cảm ơn ông Nam, chú Nam. Ho Chi Minh City is a new land, a new city since its name, Saigon, was written in history books in 1698. During the 3 centuries of fast development,